Chúc mừng, Hứa Khải đã cầu hôn Đàm Tùng Vận thành công. Với sự chứng kiến của nhiều người nổi tiếng, khoảnh khắc định mệnh khi lời cầu hôn được nói ra trước cả thế giới. Có những câu chuyện tình yêu không bắt đầu bằng một lời tỏ tình trọn vẹn, không diễn ra theo kịch bản hoàn hảo, nhưng lại kết thúc bằng một khoảnh khắc khiến tất cả những ai chứng kiến không thể quên. Và với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, khoảnh khắc đó đã đến. Sự kiện quy tụ nhiều gương mặt nổi tiếng, ánh đèn, thảm đỏ, những tiếng cười quen thuộc của giới giải trí. Mọi thứ giống như hàng trăm sự kiện trước đó. Không ai biết rằng đêm hôm ấy sẽ trở thành một dấu mốc đặc biệt. Sự xuất hiện của hai người, Đàm Tùng Vận bước vào trước trong một chiếc váy đơn giản, không quá nổi bật nhưng ánh mát rất nhẹ nhàng. Vài phút sau, Hứa Khải xuất hiện, ánh nhìn của anh chỉ hướng về một phía, và tất cả những người tinh ý đều nhận ra khi chương trình đang diễn ra, âm nhạc vang lên, khách mời trò chuyện, mọi thứ vẫn bình thường, cho đến khi anh bước lên sân khấu. Không có trong kịch bản, người dẫn chương trình ngạc nhiên, khán giả bắt đầu xì xào, không ai được báo trước. Anh cầm micro, không vội nói, chỉ đứng đó, hít một hơi thật sâu. Ánh đèn đổ dồn về phía anh gọi tên cô, Tùng Vận. Giọng anh không quá lớn, nhưng rõ ràng. Cô đứng lại. Ban đầu cô không hiểu chuyện gì, nhưng khi nhìn thấy ánh mắt anh, cô dừng bước. Câu nói mở đầu, anh không giỏi nói những điều lớn lao. Cả khán phòng im lặng, nhưng anh biết một điều. Anh dừng lại, nhìn thẳng vào cô. Anh không muốn đi tiếp cuộc đời này nếu không có em. Một câu nói đơn giản, nhưng khiến người nghe nín thở. Ánh đèn như chậm lại, thời gian như dừng lại. Anh bước xuống khỏi sân khấu, không còn khoảng cách, không còn ánh đèn xa cách, chỉ còn hai người. Anh quỳ xuống, không do dự, không diễn lại, một hành động dứt khoát. Chiếc nhẫn xuất hiện, không quá lớn, không quá phô trương, nhưng trong khoảnh khắc đó, nó trở thành trung tâm của tất cả. Câu hỏi được nói ra, em có đồng ý ở bên anh, không chỉ hôm nay, mà là tất cả những ngày sau này không? Cô không trả lời ngay, không phải vì do dự, mà vì quá bất ngờ. Mắt cô đỏ lên, một bước tiến về phía anh. Cô không nói gì ngay, chỉ bước đến gần hơn, và điều đó đã là câu trả lời. Câu nói rất nhẹ, em đồng ý, không hét lên, không quá lớn, nhưng đủ để cả khán phòng vỡ òa. Tiếng vỗ tay vang lên, không ai ngồi yên, không ai giữ được bình tĩnh, tất cả đứng dậy. Những người nổi tiếng xung quanh cười, vỗ tay, có người rơi nước mắt. Không còn khoảng cách, ngôi sao, chỉ còn con người và cảm xúc. Khoảnh khắc ôm nhau. Sau câu trả lời, anh đứng dậy và ôm cô, không quá chặt nhưng rất lâu, như thể không muốn buông ra nữa. Không còn là tin đồn, không còn có thể, không còn nghi ngờ, chỉ còn sự thật. Một tình yêu được công nhận, không cần giải thích thêm, không cần chứng minh, vì tất cả đã được nói ra trước mọi người. Một cái kết hay một khởi đầu mới. Cầu hôn không phải là kết thúc, mà là một lời hứa. Và với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, lời hứa đó được nói ra trước cả thế giới. Có những khoảnh khắc không cần hoàn hảo, chỉ cần đủ chân thành, cũng có thể trở thành kỷ niệm đẹp nhất của một đời người. Khi họ cùng nhau nhìn lại quá khứ, những mảnh ghép tạo nên hiện tại. Có những câu chuyện khi đang xảy ra, không ai nghĩ nó quan trọng, nhưng nhiều năm sau, khi nhìn lại mới nhận ra tất cả đều là lý do khiến họ ở bên nhau. Không còn đám đông, không còn tiếng vỗ tay, không còn ống kính, chỉ còn một không gian nhỏ và hai người, một cuộc trò chuyện rất nhẹ. Đàm Tùng Vận cười, anh còn nhớ lần đầu chúng ta gặp nhau không? Hứa Khải không cần suy nghĩ, nhớ chứ. Và từ đó câu chuyện bắt đầu quay ngược thời gian. Ấn tượng ban đầu, anh nói, lúc đó em rất yên lặng. Cô bật cười, không phải là em đang quan sát hai góc nhìn khác nhau, nhưng cùng một khoảnh khắc, một chi tiết nhỏ được nhớ rất rõ. Anh nói, em là người duy nhất không cố gắng gây chú ý. Cô ngạc nhiên, anh để ý chuyện đó à? Anh không trả lời, chỉ cười. Những lần còn ngại ngùng, nói chuyện ít, giữ khoảng cách, chưa hiểu nhau, một mối quan hệ rất đúng chuẩn đồng nghiệp. Một kỷ niệm nhỏ, cô kể, có lần em quên thoại, anh tiếp lời, và em nhìn anh như cầu cứu. Cô cười lớn, anh đã cứu em. Một khoảnh khắc rất nhỏ, nhưng họ vẫn nhớ. Lần đầu họ cười cùng nhau thật sự, không phải vì kịch bản, không phải vì diễn, mà là một tình huống bất ngờ. Và từ đó khoảng cách bắt đầu biến mất. Khi anh bắt đầu để ý, anh nói, có một ngày anh nhận ra em không có trên phim trường, và anh thấy thiếu một cái gì đó. Cô im lặng, vì cô không biết điều đó trước đây. Khi cô bắt đầu nhận ra, cô nói, em biết anh quan tâm, nhưng không nghĩ nhiều như vậy. Anh cười nhẹ, anh cũng không nghĩ mình sẽ như vậy. Một khoảnh khắc họ cùng nhớ, cả hai cùng nói gần như cùng lúc. Đêm hôm đó, rồi cùng dừng lại, là đêm anh suýt thổ lộ. Họ nhìn nhau, không cần nói thêm, những lần quan tâm không lời, đưa nước, chờ nhau, nhìn nhau từ xa. Không ai nhắc đến lúc đó, nhưng cả hai đều nhớ những hiểu lầm nhỏ. Cô nói, có lúc em nghĩ anh không quan tâm. Anh lắc đầu, anh chỉ không dám thể hiện. Một câu nói đơn giản, nhưng giải thích rất nhiều điều. Những lần bỏ lỡ, họ đã có thể nói sớm hơn, có thể gần nhau hơn, nhưng họ không làm vậy, và chính điều đó khiến hiện tại trở nên quý giá hơn. Không có khoảnh khắc nào là vô nghĩa, mỗi lần gặp, mỗi lần cười, mỗi lần im lặng đều là một phần của câu chuyện. Không có cảm xúc nào là thừa, dù là ngại ngùng, do dự hay im lặng, tất cả đều dẫn đến hôm nay. Một câu nói kết lại, anh nhìn cô, nếu quay lại từ đầu, anh vẫn sẽ chọn con đường này. Trả lời ngay, chỉ nắm tay anh, và như vậy
vì quá khứ không còn là ký ức mà là nền tảng của hiện tại. Câu chuyện cũ của hai người là để hiểu rằng họ đã đi qua đường dài như thế nào để đến được với nhau. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không có một tình yêu hoàn hảo ngay từ đầu, nhưng họ có một hành trình thật, có những tình yêu không bắt đầu bằng điều đặc biệt. Khi nhìn lại, từng khoảnh khắc bình thường lại trở thành điều quý giá nhất. Nhiều năm sau khi họ quay về nơi lần đầu gặp, có những nơi không đặc biệt với người ngoài, nhưng với một vài người lại chứa đựng cả một đoạn đời. Nhiều năm đã trôi qua, không còn là những ngày quay phim vội vã, không còn là những cảm xúc chưa gọi tên, nhưng ký ức vẫn ở đó. Họ quay lại không ồn ào, không báo trước, không truyền thông, không ai biết, chỉ là một chuyến đi rất riêng. Cánh cổng cũ, hành lang quen, mọi thứ dường như không thay đổi nhiều, chỉ có họ đã khác. Bước chân chậm lại, Đàm Tùng Vận dừng lại trước một góc nhỏ. Chỗ này, nhớ. Hứa Khải nhìn quanh, rồi cười. Lần đầu em đứng ở đây, không nói chuyện với ai. Cô bật cười. Anh còn nhớ à? Anh không trả lời, chỉ gật đầu. Những ký ức quay trở lại. Lần đầu chào nhau, lần đầu cùng đọc kịch bản, lần đầu cười thật sự. Những khoảnh khắc tưởng chừng rất nhỏ, giờ đây lại trở nên rõ ràng. Một góc quen thuộc, họ đi đến nơi từng quay một cảnh quan trọng. Không còn máy quay, không còn ánh đèn, nhưng cảm xúc vẫn còn. Cô nói nhỏ, nếu không có nơi này, anh tiếp lời, chúng ta sẽ không đứng ở đây hôm nay. Họ ngồi xuống, như ngày xưa, không tạo dáng, không cố gắng, chỉ là ngồi cạnh nhau, không cần nói nhiều, chỉ cần nhìn quanh, nhớ lại và ở bên nhau đã đủ. Một câu nói rất nhẹ. Hứa Khải nói, anh đã từng nghĩ mình sẽ không quay lại đây nữa. Cô hỏi, vì sao? Anh cười, vì sợ nhớ, nhưng cuối cùng anh vẫn quay lại, vì lần này có cô ở bên. Họ quyết định viết cho nhau, không phải tin nhắn, không phải lời nói trực tiếp, mà là một bức thư. Thư của anh gửi cô. Tùng Vận, anh không biết bắt đầu từ khi nào, nhưng em đã trở thành một phần trong mọi ký ức của anh. Từ những ngày đầu xa lạ, đến khi anh không thể tưởng tượng một ngày thiếu em, anh từng suýt nói ra, rồi lại im lặng, nhưng có lẽ, nếu ngày đó anh nói hết, chúng ta sẽ không có được hành trình dài như bây giờ. Cảm ơn em vì đã ở lại, vì đã hiểu và vì đã chọn anh. Sau tất cả, thư của cô gửi anh, Hứa Khải, em từng nghĩ chúng ta chỉ là hai người gặp nhau trong một giai đoạn ngắn, nhưng không ngờ lại trở thành cả một hành trình dài. Em nhớ tất cả những lần anh im lặng, những lần anh quan tâm mà không nói, và cả khoảnh khắc anh suýt thổ lộ. Có thể chúng ta đã chậm một chút, nhưng chính vì vậy em mới chắc chắn rằng lựa chọn này là đúng. Nếu được chọn lại, em vẫn muốn gặp anh ở nơi này. Vào ngày hôm đó, không đọc thành tiếng, chỉ đọc trong im lặng, nhưng cảm xúc lại rất rõ. Ánh mắt, nụ cười và một chút nước mắt, không cần nói thêm gì. Sau khi đọc xong, họ nhìn nhau, không nói, nhưng mọi thứ đã được nói hết. Kết khi ký ức không còn là quá khứ mà là minh chứng cho tình yêu, nơi họ quay lại không phải để nhớ, mà là để hiểu họ đã đi qua những gì để đến được với nhau. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không chỉ có hiện tại, mà còn có một quá khứ đầy cảm xúc, những lần suýt bỏ lỡ, và một lựa chọn không thay đổi. Có những nơi không giữ người, nhưng giữ ký ức, và có những người đi một vòng rất xa, cuối cùng vẫn quay về bên nhau.